Ở cuối tập trước, dưới sự dẫn dắt của Chu Y, 14 thành viên đội dự bị và chính thức đã tìm được hang ổ của đám tà hồn sư hung ác. Phát hiện ra sự hiện diện của bọn họ, những tên thổ phỉ từ sâu bên trong huyệt động cũng từ từ tràn ra, bao vây mọi người. Trận đấu lúc này có thể nói là vô cùng quyết liệt, ngọn lửa ta hỏa phượng hoàng trong cơ thể Mã Tiểu Đào đã hoàn toàn bộc phát. Hai cánh uy vũ sau lưng không ngừng phát động công kích ở diện rộng, chỉ thấy hỏa diễm cuồng ma bước đi đến đâu, Phượng Hoàng Lưu Tinh Vũ liền xuất hiện ở đó. Trong nháy mắt đã có vô số tên tà hồn sư ngã xuống dưới công kích của nàng, mà ở phía bên cạnh, đám người đới thực hành cũng liên tục oanh tạc ra uy lực của những thiên tài đứng đầu học viện Sử Lai khác. Chính vì thế không tốn quá nhiều thời gian, mọi người đã tiến vào hơn phân nửa sào huyệt của địch, mà nhìn các vị sư huynh sư tỷ chiến đấu hăng say, đám người Bối Bối cũng bị khí thế của bọn họ ảnh hưởng. Lúc này đây, chiến ý sôi trào, Bối Bối đã xuất ra vũ hồn của mình, long điện nháy mắt bao quanh cơ thể, sau đó lao về mấy tên tà hồn sư phía ngoài rìa. Bên cạnh tam sinh trấn hồn đỉnh của Tiêu Tiêu đã phát động kỹ năng phụ trợ, Hoắc Vũ Hạo lúc này đã nhắm được đối thủ của mình. Đôi mắt hắn bất ngờ lóe lên tinh quang, Tử Cực Ma Đồng cùng linh hồn trùng kích, đồng thời kích phát nhằm thẳng về phía đỉnh đầu một tên tà hồn sư. Chỉ thấy nháy mắt sau, gã ta đã ôm đầu ngã xuống. Có thể nói, cuộc chiến lúc này đã vô cùng quyết liệt, cả người Siêu Hạo Khiên đã biến lớn hóa thành bản thể khổng lồ. Chiếc hồn kiếm của Trần Tử Phong ở bên cạnh cũng hoạt động hết công suất, mọi người như một mũi tên thần tốc, đem theo chiến ý ngập trời, đã từng bước tiến sâu vào hang ổ của đám tà hồn sư. Đúng lúc này, trong một tế đàn ở phía cuối xuất hiện một tên tà hồn sư, ước chừng mang cấp bậc hồn đế. Gã ta đứng ở trung tâm trận đồ, tự xưng là sứ giả tử thần, gầm lên một tiếng: tất cả những kẻ đối địch với ta đều phải trả giá đắt. Hôm nay các ngươi hãy ngoan ngoãn trở thành thi nô cho ta đi. Lời vừa dứt, gã ta làm ra một hành động kỳ quái, chỉ thấy đám tà hồn sư còn sống chen nhau rút lui bỏ chạy về phía tế đàn. Nhận ra điều bất thường, Hoắc Vũ Hạo lập tức dùng tinh thần tam giác cộng hưởng thông báo cho mọi người lui về sau. Thế nhưng, sự việc diễn ra quá nhanh, một vụ nổ hình thành từ thi thể đám tà hồn sư nháy mắt bạo phát, đám người Bối Bối có nhiệm vụ tiếp viện, kịp thời chạy thoát, nhưng những vị học trưởng của đội chính thức thì không may mắn như vậy. Bọn họ đang ở trung tâm của vụ nổ nên nhất thời chỉ có thể phóng ra một tầng bảo hộ mà thôi. Cục diện thay đổi một cách chóng mặt, 7 đệ tử nội viện sau vụ nổ thì 6 người đều bị thương nặng, bi thảm nhất chính là Diêu Hạo Hiên. Hắn đang trong trạng thái chiến đấu nên cơ thể đã biến lớn, lúc này cũng là người chịu công kích nhiều nhất, chỉ thấy khi khói lửa tan đi, nửa người đã bị nổ tan tành, rõ ràng không còn dấu hiệu của sự sống. Ngay tại lúc này, một tiếng giống giận vang lên khiến toàn bộ người có mặt trong huyệt động đều run rẩy. Huyền lão vừa xuất hiện đã hung hăng túm lấy tên cầm đầu đám tà hồn sư từ sâu bên trong tế đàn kéo lại gần. Nhưng bất quá, gã phản ứng khá nhanh, lần nữa cho bạo phát thi thể khổng lồ của Diêu Hạo Hiên và những thi thể đồng đội của mình còn sót lại phát nổ. Thương vong quá lớn khiến Huyền lão lúc này buộc phải ra tay khống chế vụ nổ trước mắt. Bởi vậy, nhân cơ hội đó, tên gia hỏa kia đã chạy thoát, nhưng không dừng lại ở đó, gã ta tiện tay túm theo một người làm con tin. Vừa hay, Hoắc Vũ Hạo đứng ngay phía cửa động, liền bị nhắm làm mục tiêu. Một hơi thở âm hàn điên cuồng phả xuống người Hoắc Vũ Hạo, khiến hắn có cảm giác người phía trước đang giương nanh múa vuốt. Lúc này, Vũ Hạo đã hoàn toàn bị tên kia khống chế. Hắn bình tĩnh kêu gọi sự trợ giúp của Thiên Mộc Ca và băng đế bên trong thức hải, cơ hội chỉ có một, tuyệt đối không thể hành động thiếu suy nghĩ. Thế nhưng, tình thế hiện tại có chút đặc thù, nếu để băng đế cưỡng chế sử dụng năng lượng phong ấn trong cơ thể hắn, thì với sức mạnh hiện tại của Hoắc Vũ Hạo chắc chắn sẽ bị tổn thương căn nguyên. Đối với chuyện này, Hoắc Vũ Hạo kiên quyết chịu thương tổn, cũng muốn lấy mạng tên gia hỏa kia để trả thù cho những người đã mất. Thế nhưng nhận ra con tằm nhỏ và con bọ cạp kia không hoàn toàn nắm chắc, Y Lai Khắc Tư đã xuất hiện, sau đó lên tiếng: sao cho lão phu xử lý đi, hơi thở tử vong này ta rất quen thuộc. Lúc này, tên sứ giả tử thần đã mang theo Hoắc Vũ Hạo chui ra khỏi hang động, nhưng ở ngay lối ra có 12 bóng người đang im lặng đứng chờ. Tên tà hồn sư có 5 hồn hoàn bất ngờ lên tiếng: hỡi các thi nô của ta, các ngươi ở lại cản trở đám người phía sau, lần này ta gặp phiền phức lớn rồi, đối thủ dường như có một người là Phong Hào Đấu La. Đúng lúc này, đột nhiên vang lên một giọng nói già nua: em là phải khiến ngươi thất vọng rồi. Tên sứ giả tử thần sừng sốt nhìn ngó xung quanh rồi hét lớn: là ai, mau ra đây. Ta đang ở đây, ngươi còn bảo ta phải đi đâu nữa? Một hơi thở tử vong đột nhiên bay thẳng đến người gã. Tên nhóc chỉ có 2 hồn hoàn lúc nãy gã tóm đi, đột nhiên được bao phủ bởi khí lưu màu xám. Hơn nữa sau lưng hắn còn xuất hiện một bóng dáng to lớn. Thế, tên sứ giả tử thần thất kinh hô lên: Ngươi cũng là tà hồn sư sao? Có gì chúng ta có thể từ từ thương lượng. Phía đối diện, thanh âm lạnh băng rất nhanh vang lên tiếng đáp trả: sứ giả tử thần ư? Thật là buồn cười. Ngươi, một kẻ chỉ mới học được vài chiêu võ mèo của vong linh pháp thuật, cũng dám trước mặt ta tự xưng là sứ giả tử thần. Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy sức mạnh chân chính của tử thần. Lời vừa dứt, Y Lai Khắc Tư chỉ tay ra, 12 thi nô của tên gia hỏa kia lập tức khôi phục lại ý chí mà thoát khỏi sự khống chế. Ngay sau đó, bọn chúng lao về phía gã phẫn nộ tấn công. Hiển nhiên khi lấy mạng được sứ giả tử thần thì linh hồn của họ cũng được tịnh hóa. Trước khi biến mất, thanh âm của Y Lai Khắc Tư cũng vang lên: Từ Vũ Hạo, ta hy vọng lần sau khi ta tỉnh lại, sự thù hận trong lòng ngươi sẽ không còn nữa. Đó cũng là lúc ta thật sự trở thành vũ hồn thứ 3 của ngươi, và ngươi cũng có tư cách tiếp nhận truyền thừa vong linh ma pháp của ta. Đến đây thì cũng hết tập 32 Tuyệt Thế Đường Môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.